cái pháp thích thú, nhưng mà khổ nổi là nó không có được. Hoặc là trong cái này ý khác là trong tăng, xin lỗi, trong Kim Viên Vấn Đáo á, thì Đức Cô có hỏi là bạch Ngài tại sao hầu hết chúng sanh muốn được hòa bình, muốn được hòa hợp, muốn được hoan hỷ lẫn nhau, nhưng mà tại sao không được? Thì Ngài mới trả lời rằng đó là vì lòng ganh tị. Do lòng ganh tị nên chúng sanh muốn được hòa bình nhưng không được hòa bình, muốn được hòa hợp, muốn được vui vẻ trong cái nhóm, trong tập thể nhưng không được. Cái mấu chốt đầu tiên là lòng ganh tị. Đấy, tức là mình muốn nhưng mà vẫn không được. Muốn chỉ là cái muốn thôi, nhưng mà do cái sở hành của mình, do cái sự tu tập, cái đường lối của mình hành nó ngược lại. Tất cả chúng sanh ai cũng mong sự hạnh phúc cả, thế thì mình làm nhưng tại sao không được? Thì đây là cái bài kinh mà Đức Phật Ngài giải thích tại sao muốn hạnh phúc mà không được hạnh phúc. Cái điều đầu tiên là hiện tại gì? Hiện tại khổ mà tương lai khổ. Cái này tùy quý vị đi chép sao nha, tại vì sư chỉ tóm tắt theo ý của sư cho dễ hiểu bài, chỉ nhớ bài thôi. Cái thứ hai là gì? Hiện tại gì? Hiện tại lạc mà tương lai khổ. Thứ ba, sư ghi này cho quý vị dễ nhớ nè. Dạ không? Cái nội dung của bài thứ tự là vậy đó. Rồi cái thứ ba là hiện tại khổ mà tương lai lạc. Cái thứ tư là hiện tại lạc mà tương lai, tức là hiện tại không có muối, tương lai cũng có muối luôn, cái nào cũng lạc hết. Bố ý này thì Phật tử nào mà đọc qua bài kinh mình thấy có bố ý chính, nhưng bắt đầu đi vô chi tiết. Thành ra khi mà đây là nói đến hiện tại khổ, tương lai khổ, hiện tại là, tương lai lại là cái quả khổ nữa. Chúng ta lưu ý thì bây giờ cái chữ lạc ở đây nó là gì? Tuần tự nha. Hiện tại khổ mà tương lai lại lạc, hiện tại lạc, tương lai lạc. Thành ra khi mà nhìn vào hiện tại đó, hành động hay cuộc sống của một người, hạnh phúc, niềm vui hay là đau khổ trong ngay chút hiện tại này, thì chúng ta khoan hảo quyết định, cẩn thận. Đôi khi hiện tại khổ nhưng mà sau này lại tiếp tục khổ. Nhưng có những người tương lai khổ, hiện tại khổ mà tương lai là cho lạc. Tương tự về kinh chúng ta sẽ tìm coi là lý do nào mà do cái sở hành như thế nào, cuộc sống như thế nào mà tương lai là như thế. Chứ không phải là cái người nào khổ thì tiếp sau cũng khổ nữa. Trong đạo Phật, Đức Phật Ngài không có chấp nhận là cái người nào đời này thông minh là đời sau thông minh tiếp, đời này hạnh phúc là đời sau hạnh phúc tiếp. Không có định luật đó, không có một cái định mệnh nào quy định điều đó cả, mà nó tùy thuộc vào cái gì? Cái hành động, cái nghiệp, cái sở hành của mình nó quyết định cái điều đó. Đó chính là cái điểm đặc biệt khi đạo Phật ra đời. Đức Phật Ngài tuyên bố điều đó, nó làm cho bị đối chọi, làm cho lấn cấn với một số tôn giáo khác, đưa ra quyết định mệnh, sanh ra trong một giai cấp quý tộc, tức là thuộc người cao thượng, người quý tộc. Và thấy là đó là một cái định mệnh khắc khe của xã hội cổ đại đúng không? Và Đức Phật thì Ngài xác định lại, Ngài chia lại dựa vào cái sở hành của từng người, mình sẽ quyết định cái đời sống của chúng ta sau này sẽ ra như thế nào, là do chính bản thân mình hành động. Bây giờ trong 4 loại hành động này, trong 4 cái sở hành này, trong này quý vị đọc cái đoạn á, mà quý vị có thấy cái chữ là vô trí có trí không? Thì đây là có những cái pháp hiện tại khổ đưa đến tương lai cũng khổ. Nếu là hiện tại khổ mà tương lai khổ, chúng ta có theo không? Theo không? Nhưng mà thỉnh thoảng cũng có theo. Mình nếu như quý vị biết chúng ta không theo, nhưng có những chúng sanh không biết thì sao? Họ theo. Mà chúng ta cũng từng không biết nên giờ mới có mặt. Chứ nếu mà đã biết sớm thì bây giờ không có ngồi đây, phải không? Biết sớm chúng ta gặp Phật lâu rồi, hoặc là chúng ta tu hành giải thoát mất rồi. Ngay trong hiện tại có những lúc biết nhưng mà vượt qua không có nổi. Có những lúc không biết, vô minh cha đậy, chúng ta bị cám dỗ, bị tham sân si chi phối, chúng ta không thấy. Nhưng có lúc thấy nhưng mà khổ thì cái khổ, còn mê thời những mê chính luôn. Thành ra có lúc đừng nói là lúc nào mình cũng sáng suốt, lúc nào mình cũng có đỏ hạt mắt. Có lúc có mắt như mù á, tức
là chúng ta vẫn mê mờ, vẫn vô minh đi, người không hiểu biết, chứ không phải lúc nào cũng không thấy đâu. Thì như vậy thế này nè, sở dĩ mà CD thưa như thế này là để sư còn bỏ khác nữa đó, gọi là trồng sen canh, đúng không? Chứ bỏ thưa để còn trồng cây to, còn sen cây nhỏ nhỏ hơn nữa. Tức là trong cái điều này xin chia làm hai. Trong cái bài kinh này nếu mà đọc không kỹ á, lần đầu tiên đọc sẽ không thấy hai cái chữ này khác biệt. Tức là Đức Phật này đưa ra pháp hiện tại khổ, tương lai khổ đối với kẻ vô trí, tức là thôi giờ dùng từ là người ngu đi nha, ngu là người trí để cho nó dễ nhớ, dễ hiểu nè. Chữ ngu ở đây sư thưa lại là khi Đức Phật dùng chữ ngu á, hay là trong cái phẩm ngu á, trong pháp Phú Kinh, không có nghĩa là người không có học. Đức Phật là chữ ngu và khôn, trí tuệ và không trí tuệ, không dựa vào bằng cấp, không dựa vào điều kiện xã hội, mà dựa vào đâu? Dựa vào hiểu biết, dựa vào nhận thức, dựa vào cái tư duy của một con người. Có thể một người nông dân nhưng mà rất trí tuệ, có thể là một kỹ sư, có thể là một tiến sĩ, nhưng xin thưa rằng cái trí tuệ đó đối với Phật không là vấn đề. Rồi khi người đó vẫn sống ác, vẫn sống bất chánh, vẫn sống tà kiến, thì đối với Phật vẫn không phải là điều trí. Dạ. Thành ra đây sử dụng cái này cho nó dễ nhớ. Dạ. Thì tất cả bốn cái quan niệm này, bốn cái pháp hành này như thế nào chút xíu mới nói. Nhưng đại khái là có những cái hiện tại mà khổ, tương lai khổ, thì cách cư xử của người ngu, của người trí như thế nào, tương tự như thế. Nó đều là đều chia ra hai cách nhìn, hai cách thực hiện, hai cái quan niệm của hai hạng người, bậc trí và người thiểu trí, có hai cái thái độ để sống. Đối với bây giờ quý vị thử đoán xem, thử đoán nha, thay vì vị nào đã đọc rồi thôi, nhưng mà giờ quý vị chưa đọc á, chúng ta coi một cái pháp mà hiện tại đau khổ, hiện tại khổ và tương lai cũng khổ, thì đối với người ngu ta làm sao đây? Họ đi theo hay là không đi theo? Họ theo hay không theo? Theo liền, tại vì người ta không xác định được, không có đủ cái trí tuệ, không có đủ sức để nhận định được đây là cái pháp hiện tại khổ, tương lai cũng phải khổ, nên họ rất là bình tĩnh. Đôi khi họ không có vui thực hiện điều đó, nhưng đôi khi họ rất là vui khi thực hiện. Làm cái điều xấu có vui không? Có quan hỷ không? Khi xin nói chỗ này chỉ quan hỷ không nghĩa là tốt à. Cái hỷ này có không? Trong này tâm gì đây? Tham có hỷ nha. Lừa gạt người khác, được mớ rồi thích lắm chứ. Cười suốt ngày ban đêm cũng cười nữa đó. Là hỷ là vui mừng với cái xấu, cái ác. Nhưng một người Phật tử làm được cái phước xong cũng vui, cũng mừng nữa. Bữa đó về khỏi ăn cơm, ta tự nhiên của Nam nói nhớ cái phước của mình nó vui quá, quan hỷ quá. Đó là cái hỷ trong tâm đại thiện. Dạ. Bữa nay mình không xài được. Rồi, hỏi. Thành ra sẵn đây xin lưu ý Phật tử mình thêm là khi cái tâm hoan hỷ là tốt hay xấu? Cái trạng thái hỷ mà vui vẻ tươi thật nên nó là cái trạng thái tốt á, nhưng mà mình khoan nói thuộc về thiện ác. Vui vẻ mà, nhưng mà vui trong cái bất thiện, vui trong tà đạo, vui trong tham sân si. Chúng ta vui trong 10 điều ác. 10 điều ác là gì hả? Sát sanh, giận khóc, tà dâm, nói dối, nói độc ác, chia rẽ, phù phiếm của nhâm nhí, tham, sân, si. Phải tham si không? Không nha, tham sân, tà kiến. Chút xíu chúng ta đi về cái 10 cái đó, 10 cái đó dính líu các bạn hôm nay. Ở đây xin nhắc lại để có một số Phật tử nào mà chưa có học về vi pháp á, chúng ta thấy cái màu đỏ là màu thọ hỷ, là vui. Thì có những niềm vui nó nằm trong tâm tham, có những cái nằm trong tâm đại thiện. Nếu quý vị hôm nay ngồi học ở đây mà thấy hiểu bài mà thấy hoan hỷ, tức là hỷ trong tâm đại thiện này. Còn nếu như mà mình mới chửi người ta xong, thấy thỏa mãn trong lòng quá, thấy thỏa thích quá, cái hỷ đó mình nó hỷ trong này nè. Cái người ăn trộm mới ăn cắp được cái gì đó cũng thấy mừng lắm, về cả nhà hỷ nhà ăn một bữa tiệc ngon, hỷ đó thuộc về hỷ này nè.
hỷ của tâm bất thiện. Thành ra cái hỷ đó khoan là nó, nhưng mà thông thường thì khi mà nói ồ bên này hoan hỷ quá, tức là ta muốn nói đến hỷ nào? Cái hỷ của đại thiện. Cái từ hoan hỷ bình thường á thì chúng nói gì là đủ rồi, chúng ta không nên bắt bẻ. Nhưng khi mà người ta đặt trong một kép, trong trường hợp đặc biệt thì người ta hỏi cái trạng thái tâm hoan hỷ nó thuộc về thiện hay bất thiện, thì lúc đó là chúng ta phải suy nghĩ cẩn thận, làm coi chừng là ta muốn hỏi nó nằm đây hay đây nè, không? Tại sao hỷ đây mà phải không? Mà đây là tự tha mà, tức là hỷ này nó có khả năng đi trong tâm bất thiện có, tâm thiện có, tâm đáo đại có, tâm siêu thế đạo quả có, tức là nó có nhiều cái anh nào có đỏ đỏ là có anh này đi theo, là nó có thiện có bất thiện. Thành ra lưu ý khi mà cái hỷ chưa hẳn là thiện. Trong một buổi đại lễ dân nghi, khi đọc danh sách phương danh thí chủ, khi được xuống danh lên xong, đưa tên lên xong, mình ngồi tận sang trộn ráng chờ bởi nghe hết thôi, nhưng mà lâu quá, bà đi sao tôi, sao tên bà có, tôi chưa có, đợi hoài cuối cùng đọc tên rồi trời khó đọc khỏe quá, mừng quá. Cái mừng đó là mừng gì? Mừng đó là mừng của cái này, của tâm đại thiện, là mừng trong tâm tham. Cái lúc đó là tham mà tham gì? Tham cái ngã. Tham mà có ngã chấp á, tham mình có tà kiến mà ngã mạn không? Là cái ngã mạn á, tham tức là tham cho cái tôi của mình được quan tâm tới, được nêu tới. Nhưng mà dĩ nhiên cái tham này không phải tự nhiên mà có, nó từ cái thiện nó trợ. Đó gọi là thiện trợ cho bất thiện. Tức là từ mình làm cái việc phước, mình làm bây giờ tự nhiên mình mong người ta được đọc tên mình, được nêu tên mình. Cái nền tảng tham này là từ cái thiện mà ra. Không thiện mình làm xong mình mới không mỏi, chứ mình không cúng, mình đâu có chờ, phải không? Cái người mà bữa đó mình không cúng gì hết, đâu có chờ ta đọc tên mình, đúng không? Cái này gì có kinh nghiệm không ha? Sư cũng có kinh nghiệm này. Có. Cái này cũng lâu lắm rồi. Cái chuyện này đâu mười mấy năm trước rồi. Thành ra cái lúc đó nếu mà chúng ta có học sơ sơ về cái này, tự nhiên mình thấy cái tâm mình nó rõ lắm. Mình sẽ có hỏi tại sao mình chờ, tại sao mình vui cái chỗ đó. Cái đó là phản ứng tâm lý rất tự nhiên. Nhưng mà khi cái niềm vui đó, nếu mình có học mình sẽ lắng nghe nó. Cái đó gọi là chánh niệm á. Mình lắng nghe con cái tâm vui đó là tâm gì. Bây giờ mình đã làm phước rồi, mình có bị mất không? Người ta đọc tên không đọc tên thì phước vẫn của mình à. Tự mình vui quan hỷ với mình là đủ rồi, người ta đọc không sao chứ á. Lỡ ta quên cũng không sao nữa. Khắc tên bia đàn, bia vàng mà trên mạ chữ vàng mà đọc thiếu tên mình cũng quan tâm. Vì sao? Mình đã biết bảo vệ nó rồi. Còn nếu chỉ quan tâm trên mộ bia, bia mộ, bia vàng trên kia chữ vàng không có tên mình là chúng ta buồn. Đọc cái tiền qua, nãy giờ tiền qua không thấy cái tên của mình. Cuối cùng tới giờ là bây giờ nó có một cái tên không có dấu, hai người giống nhau với của mình của người ta. Trong cái đoàn hành hương đi Sri Lanka là Huỳnh Thị Hoa, Huỳnh Thị Hóa, cô Hóa cô phụ nữ của em. Huỳnh Thị Hoa là cô tài chị của Sri. Hai người khi đến vé máy bay nó có dấu là Huỳnh Thị Hoa hết. Vì có tưởng tượng là vô đoàn đi đông quá, nhân viên kiểm soát hai người mà chỉ có một cái mối liên quan xong. Khi qua tới con phát hiện là thiếu một cái vé. Dạ, nhưng mà mình vô mình đưa cái danh sách cái cốt vé là có hết thì nó điện về để xác minh xong rồi nó cấp mình tại đâu có. Thì thôi trở lại là có những trường hợp mà làm phước đó, mà đôi khi mình trông chờ cái tên cái tuổi mình gì. Thông cảm đây là lớp học thì xin cho phân tích rõ. Còn nếu là các bài thuyết pháp xin ngại nói này nó đôi khi nó đụng chạm á. Đây là lớp học, thành ra suy nghĩ không ai phiền hà ở chuyện này. Quý vị đang tìm pháp học mà, thành ra cái gì sư biết được sư chia sẻ với quý vị. Lưu ý cái này một xíu nha. Cái hỷ á. Tại vì bài hôm nay nó liên hệ cái hỷ. Mà có những cái hỷ nó đưa đến thiện pháp tăng trưởng, có những cái hỷ đưa đến cho ác pháp tăng trưởng. Chứ không phải cái hỷ nào cũng thiện hết đâu. Quý vị có thường có để ý không? Chứ thường cứ nghĩ cái hỷ là tốt. Hoan hỷ lúc nào cũng tốt, nhưng thật sự có cái không tốt. Cái thọ ưu là buồn á ha. Nhưng ưu không nghĩa là buồn, ưu có nghĩa là suy tư, ưu tư á. Đôi khi là tốt. Có những cái ưu cần thân cận, cần phải có nhiều người xuyên hơn. Nhưng mà có những ưu không nên gần gũi, không nên xuất hiện nhiều, không nên cho nó xuất hiện trong tâm nhiều. Dạ, thôi bây giờ trở lại bài. Bây giờ chúng ta đoán thử xem bây giờ cái gì mà hiện tại khổ và tương lai khổ thì đối với người ngu, người thiểu chí thì sao? Họ hành theo hay là từ bỏ? Hành không? Thì cái người ngu này chắc chắn sẽ hành theo. Bây giờ cụ thể như thế này.
Cái nội dung bài này ai có cho sư biết dùm là cái người ai có đọc bài rồi đó, là hiện tại khổ và tương lai khổ, hành cái pháp gì mà hiện tại khổ đưa đến tương lai khổ, cái pháp là pháp gì đúng không? Dạ. Đó, trong 4 đoạn sau á, nửa bài sau mới có, nửa bài đầu không có. Quý nào có thì lật ra giùm cái trang này giùm sư. Trang số 15. Trang số 15. Này các tỳ kheo, thế nào là pháp hành hiện tại khổ và tương lai quả báo cũng khổ? Chấm hỏi. Ở đây này các tỳ kheo, có người với khổ, với ưu, sát sanh và do duyên sát sanh cảm thọ khổ ưu. Với khổ, với ưu, lấy của không cho, tức là sát sanh chậm cấp, cho nhân dân. Cho đến cái cuối cùng là gì? Xuống đoạn dưới là và do duyên tham ái cảm thọ khổ ưu. Với khổ, với ưu có tâm sân hận và do duyên có tâm sân hận nên cảm thọ khổ ưu. Với khổ, với ưu có tâm tà kiến, tức là điều thứ 10 á, tức là 10, và đó là tập ác. Ở đây lớp mình biết hết tập ác là gì không? Có số biết, có số chưa biết hoặc là bị quên. Chuyện đó bình thường lắm, ai học không quên à, đừng nói là không quên, mình cái gì mình cũng nhớ hết, là thiên tài cũng bị quên. Cái gì mình cũng nhớ làm được, đôi khi mình phải cố gắng mình xóa nữa kìa, phải không? Yeah. Trong 10 ác này, nếu một người con Phật gọi là làm lành lãnh ác, gì nghe câu đó quen cái gì không? Làm lành lãnh ác ở đâu? Câu đó nằm ở đâu? Trong Pháp Cú Kinh. Không làm mọi điều ác, thực hiện các hạnh lành, tức là làm lành lãnh ác đó. Câu mà tiếng Việt mình hay thường, rất là thường. Làm lành lãnh ác, mà giờ hỏi cái ác là cái gì mà không biết thì sao lành? Hỏi là cái thiện là cái gì, cái lành là cái gì mà không biết thì sao mà tu? Đây là một trong những điều mà đa số người con Phật đến chùa biết. Tôi muốn nguyện làm lành ác mà hỏi sao làm lành là sao? Không biết sao nữa. Có nghĩa là có được cái hướng tốt, có được tăng ý tốt, nhưng không biết nấc thang để đi, không biết cái đường nào để đi hết. Thành ra cuối cùng đi chùa một thời gian lâu mà phiền não càng dồi dập, càng đi chùa phiền não càng chồng chất, là coi chừng có tác ý tốt nhưng không biết đường đi, cuối cùng đi làm 10 điều ác. Nếu không biết đường ác, không cách nào bỏ được điều ác trong tâm mình. Không biết những điều thiện, không cách nào tu tập những điều thiện. 10 điều ác đó là gì? Thứ nhất là sát sanh. Thứ hai là trộm cắp. Và thứ ba là tà dâm, tà hành cũng được. Thứ tư, 3 pháp đầu tiên thôi tính luôn đi nha. Thứ này là dối phải không? Dạ. Nói dối. Thứ 5, nói ly gián hay là nói hai lưỡi. Còn cái từ nào khác không? Ba, hai lưỡi, đi gián, đâm thò. Tùy theo quý vị nào quen cái từ. Sư thì học là cứ nói dối, nói độc ác, nói hai lưỡi, nói bên đâm giết, là tức là hồi xưa vô tu đó là cái từ đó nằm trong đầu. Những cái bản kinh khác, dùng chữ khác không sao cả, làm sao biết hiểu là cái lời nói mà để chia rẽ người này với người kia, chia nhóm này với nhóm nọ, chia cái tập thể ra làm nhiều manh muốn, chia rẽ người ta, thì nó là lời ly gián cả, là nói ly gián. Đây là nói hai lưỡi cũng được. Thứ 6 là gì? Nói độc ác, chửi mắng đấy. Yeah. Đôi khi cái lời nói nó độc hơn nhưng cũng độc nữa phải không? Đúng không? Đôi khi uống nhầm thuốc độc nó chết liền, một khi mà nghe một lời độc ác thì cả đời đau khổ tức hoài. Rồi chút xíu cái này, chút xíu về chia phát cho quý vị 10 niệm mộng của qua thế nào. Ê, xin lỗi 16 niệm mộng. Thật ra 16 niệm mộng này sư muốn trở thành một đề tài giảng một lúc nào đó, nhưng mà sư cũng đắn đo ngại. Thành ra rồi phát cho quý vị coi như là đây có nguồn gốc, nó nằm ở đâu, trong bài kinh sách nào tự quý vị đọc. Ai có hỏi gì mà nó ở trong kinh ghi vậy đó, trong phải sư nói. Mà này kinh nào phải không? Trong kinh Phật ghi mà, trong kinh thì vậy đó, thì bây giờ có gì đọc. Sư không ghi, sư là người lên cái cuốn này ra, sư không ghi gì hết. Thành ra để tránh bị viên cà chua, sư không muốn điều đó xảy ra.
Tại vì đây là những dấu hiệu mà mình nên suy ngẫm lại. Với tư cách là một người con Phật, là một người gọi là Upasaka, U Bà Tát U Bà Di, ví dụ nghe từ này không? U Bà Tát U Bà Di đây là một người cận sự nam cận sự nữ, là một trong 4 tứ chúng, một trong 4 cây cột của ngôi nhà chánh pháp. Cái ngôi nhà này tồn tại không là do 4 cây cột, chỉ cần một cái cột gãy thì 3 cây cũng vào què được, nhưng mà dạ điêu đứng lắm, mà chỉ còn 2 cây là đuối luôn á. Cây mà cuối cùng thì Việt Nam rất giỏi là một cái nhà có cây cột một à, phải không? Chùa một cột, chỉ một cái cột thôi, nhưng mà thật sự là làm lại rồi, nó làm lại thì sập vào thời Pháp, thời Bơm tiêu rồi. Tức là cuối cùng có một cây thì vẫn tồn tại, nhưng mà tồn tại theo cái kiểu một cây. Dạ. Thành ra một cái chân mà muốn cái ghế gì 4 chân đó, thử gãy chân của quý vị ngồi thấp thỏm không biết à. Thành ra cái bài này sư chỉ nói thêm là trong 16 điềm mộng này quý vị cố gắng về đọc và suy ngẫm thêm, và hãy đừng đổi thừa lý do hết. Sư chỉ muốn là mỗi một người Phật tử khi mà chúng ta học giáo lý đến nhà Phật á, chúng ta không phải đi cầu phước không. Cái lớp trung bộ không phải là cái lớp đi cầu phước, nếu cầu phước là tổ chức lễ đàn cầu an, cầu siêu, cúng sao cúng hạn, phải không? Đây là cái lớp đi diệu pháp, đi tìm pháp, để mà mở mang kiến thức trí tuệ cho mình, để xóa đi những cái u ám, những cái vết đen về chi kiến trong tâm của mỗi người. Thì đây là một cách để chúng ta suy ngẫm. Dạ. Thôi trở lại 6 và 7 là gì? 7 là gì? Nó nhảm đó, tức là hội hội mà 8 không 8 gì đó phải không? 8 là gì nè? Theo suy nghĩ thì nên thêm chữ tới đi. Chữ tham công chưa có đủ có nghĩa lắm. Tham á 9, sân á 10, tà kiến á, tại vì sao? Có những cái tham thật ra thì nó chưa phải là ác. Tham là lòng mong muốn á. Ví dụ như bây giờ đi ra các nước, chị thèm có ly nước uống, người thích uống trà đá, người thì thích uống coca, người thích uống trái dừa, thì cái mong muốn nó chưa phải là ác, chỉ thèm khác thôi. Dạ. Nhưng mà khi nó trở thành điều ác là tham mà muốn lấy của người ta là của mình, khát quá của người ta có mà không cho, thì cách làm sao để giật chai nước uống, lấy cái gì đó làm của mình. Cái lòng chưa lấy nha, cái khởi ý tham đó thì nó gọi là tham ác, tức là suy nghĩ để cướp đoạt của người khác về cho mình, thì cái tham đó qua cái tham ác nó trở thành điều ác. Còn cái mong muốn, cái tham mà đôi khi một cách rất là mong muốn bình thường, nó ăn ngon là cũng thích, thì cái đó chưa gọi là tham ác. Dạ. Đây là 10 điều ác. Một người Phật tử bước vào chùa mà không biết 10 điều ác thì làm sao để bỏ đây? Có thể chúng ta biết một hai cách, một hai điều thôi, nhưng mà không biết rốt ráo hết những điều này. Thì sư mong là cố gắng làm sao phải hiểu những điều này. Theo sư á, một lòng đi đầu, sau đó mình chiêm nghiệm từ từ, nghe kinh đó từ từ để hiểu rõ hơn. Ví dụ như muốn nhậm nhí tại sao đi điều ác, điều xấu là điều không nên. Đó là bài bên này. Bây giờ hiện tại khổ, tương lai khổ, thì đối với người ngu si tiểu trí người ta sẽ hành theo. Mà hành cũng cũng vui vẻ hành nữa kìa, phải không? Hành say mê luôn á, thích luôn á, chứ đừng nói là người ta sợ tại tao hiểu mà. Nhưng mà đối với người trí thì sao? Hành theo hay là bỏ hay là tránh? Và người này sẽ bỏ hoặc là tránh đi. Rồi bây giờ cái hiện tại lạc mà tương lai khổ thì đối với người ngu sao? Bây giờ dùng chữ theo và bỏ cho nó gặp cho dễ nha. Đối với người ngu thì sao? Theo hay là bỏ? Người này sẽ đi theo. Còn đối với người trí thì bỏ. Hiện tại khổ mà tương lai lạc thì đối với người ngu thì sao? Bỏ hay theo? Theo hay bỏ? Những cái pháp mà hiện tại là khổ nhưng mà tương lai cho bạn an lạc thì đối với người ngu si tiểu trí bỏ hay theo? Bỏ, vì họ không nhận được, họ không xác định được đây là cái pháp để đưa về tương lai an lạc. Thành ra cuối cùng thì cái người ngu tiểu trí lại bỏ, mà đối với người trí thì sao? Và người trí thì theo. Cái thứ tư, hiện tại lạc, tương lai lạc, đối với người ngu thì bỏ theo. Bỏ theo. Nhớ đây là người tiểu trí nha, người có trí tuệ, không nhận định, không sáng suốt để thấy được cái pháp này. Thì sao?
Có, chứ họ mà theo đâu bộ là người ngu, đâu phải là người trí. Dạ. Rồi đối với người trí thì theo. Dạ. Cẩn thận đừng đi hai cái trên mà đi xuống dưới là nó sẽ nhầm lẫn đó. Trong 4 điều này thì đối với chúng ta bắt đầu hiểu Phật pháp, mình tạm gọi là mình có phân định được cái gì là tốt là xấu thiện ác đi. Thì bây giờ có mấy điều nên đi theo và mấy điều nên không theo. 1, 2, 3, 4. Mấy cái đi theo và mấy cái không nên theo. Dạ. Chọn cái nào? Ở dưới kia mình để đợi xin biết cái này không, ở dưới kia thấy không? Sao thấy được không? Trong 4 pháp này cái nào 1, 2, 3, 4 nhìn bên đây đi, nhìn bên đây nó rối nè. Nhìn bên đây nè, chúng ta nên theo cái nào? Hai cái cuối, đó là hiện tại khổ và tương lai lạc, hiện tại lạc và tương lai lạc. Còn đối với cái đầu thì chúng ta không theo, không hành trì. Dạ. Bây giờ tiếp theo, khi người ngu si thiểu trí, người mà không có trí tuệ nhìn thấy khi đi theo thì nó dẫn đến hậu quả là gì? Đi theo đó là cái gì? Cái gì hiện tại khổ và tương lai cũng khổ. Suy giảng đây chút xíu nè. Cái bài này suy nghĩ không giảng theo thứ tự từ A đến Z được, mà phải chọn lại. Đây là 10 cái pháp, giống như nãy cái trang 15 mình sẽ mới nói gì đó, 10 cái pháp gọi là thập ác. Đối với người ngu si, người thiểu trí thì người ta làm 10 điều này, người ta không biết nó là đưa đến quả khổ, thành ra người ta làm đưa đến khổ. Có hành theo, họ đi theo này nè, họ đi theo 10 pháp này. Nhưng mà trong bài kinh mình thì nó chia ra hai cái trạng thái, hai cái trạng thái để hành. Có những người sát sanh là thường thường mình làm với tâm gì ha? Sân hận. Nhưng có bao giờ làm với tâm thích thú không? Đó, mình giết không phải vì hận thù, giết chơi. Con cá cũng là thú vui đấy. Sư còn nhớ mà nhỏ dưới quê như thế này, cái gì biết con dơi, ăn mũi con dơi ăn đêm không? Thế là có một số thanh niên nó là bắt con dơi xuống có đầu treo nó trên đầu cây căng căng hai cánh nó ngang là cái đứng từ xa gặp bất cứ đứa nào bắn chúng bắn lại. Tức là tạo thỏa thích trong cái việc sát phạt chúng sanh khác. Bắn nó không ngay giữa, bắn ngay cái cánh, lùm cái cánh rớt, cánh mà không rớt xuống. Đứa nào bắn giỏi nhất để cho cái con dơi đó mà nó xúc nó rớt giữa hai sợi dây ra mà nó lọt xuống rớt xuống luôn, nó chết được, trúng người mà nó chết thì coi như nó là thành công. Tức là dùng cái trong cái sanh mà có niềm thỏa thích trong đó. Nhưng mà có những cái giết vì hận thù, có những cái đánh đập người ta vì hận thù, nhưng có đánh để vui thích chơi. Hận thù mà đánh là khác rồi, nhưng mà có cái là đánh để hành hạ những sanh khác để vui chơi. Không biết quý vị có cái này không? Mình sẽ nhớ mãi năm đó sư học khoảng lớp lớp 5, lớp 6 gì đó, này đi về quê vào một buổi chiều, đi học tan học chiều về đó. Thì hồi đấy có tập đoàn, nó mà tập đoàn làm lúa đó, chia ra. Thì ngay cái sân tập đoàn gần khu nhà sư đó thì sẽ thấy trong bu không biết làm gì. Thì đang có một con dê là người ta đổ rượu cho nó uống. Để chi biết không? Nó uống xong đâu là đánh nó uống rượu nó sai, nó đi bạc ở đây thì 2, 3, 4 thanh niên, người đàn ông xung quanh đó, nó đạp này đánh một cái nó bạc con chân, cái đánh là đánh vòng như vậy đó. Đánh mà cho nó lả mồ hôi ra, tao nói gì ăn nó không bị hôi đó. Một hình ảnh thật sự là thấy ác thật sự đó. Hồi nhỏ thì không có biết gì, đúng chưa, không có chưa học pháp gì đâu, nhưng mà tự nhiên sao thấy con người nó ác thật. Nếu mà làm cái đùng cái chết đi rồi sẽ thấy còn nó khỏe hơn, đúng không? Dĩ nhiên là cái con vật đó cũng phải có cái quả của nó trả quả như thế nào đó mình không biết. Nhưng mà những người này có phải đánh con dê đó vì cái tâm hận thù không? Có, vui thích, làm cái trò hề, làm trò vui. Thành ra có những cái ác làm bằng cái tâm hỷ, cái tâm thích thú. Nhưng có những ác làm bằng tâm xấu, tâm hận thù. Dạ, chứ không phải là cái gì cũng hận thù hết. Người ta đã đánh cho bổ ghét. Nhưng mà có những cái thì đánh để vui chơi, đánh để rồi dằn mặt trên đại khái gì đó. Dạ, thì lưu ý lại trong những điều này có những cái làm bằng cái tâm thọ ưu, thọ khổ, tức là làm tâm sân si, nhưng có những làm bằng tâm thọ thích, chứ không phải cái nào cũng
cũng sân si hết đâu. Dạ, thành ra 10 pháp này chỉ có 2 trạng thái đây nói thêm thôi, xin không ghi trong này, tại vì cái đó nói là hiểu được rồi. Dạ. Thì bây giờ này, nếu một người mà hành 10 cái điều này thì dĩ nhiên là tương lai cái khổ ở gì? Đây là nhân đau khổ mà. Đây là cái nhân này là nhân bất thiện thì nó phải cho quả đau khổ. Đúng không ạ? Như vậy thì đối với khi mà hành 10 cái điều này thì nó đưa đến là một cái điều xấu và điều tốt. Quý vị nghĩ xem là trong kinh mình là khả ái, khả lạc, khả hỷ đó, mà sử dụng đó là điều tốt, mà bất khả ái tức là dễ ưa, dễ thích, dễ mến. Khả hỷ là dễ quan hỷ, dễ thích thú mà. Nó đưa đến. Đối với cái người này thì quý vị thử xem coi cái điều xấu là tăng hay giảm. Tăng hay giảm? Dạ. Sử dụng cái dấu này. Tăng. Đỡ ghi nó đầy bạc. Còn đối với điều tốt thì sao? Giảm xuống. Còn đối với người thứ hai này thì sao? Trong cái câu thứ nhất, ý nghĩa thứ nhất, đối với người trí từ bỏ những ác nghiệp này thì đối với họ thì sao? Cái xấu thì sao? Xấu giảm xuống, và cái thiện, cái tốt thì tăng lên. Dạ. Cái thứ ba, cái hàng thứ hai là hiện tại lạc, tương lai khổ. Thì đối với người hiểu trí thì sao? Họ đi theo. Khi mà họ đi theo thì cái xấu thì sao? Cái xấu tăng lên, mà cái tốt thì giảm xuống. Và đối với người trí từ bỏ những cái này thì cái xấu thì sao? Giảm xuống, và cái điều tốt sẽ tăng lên. Cái này nó liên hệ đến tứ chánh cần này. Thì nói thêm sao? Điều thứ tư, bắt đầu đừng có quen theo ở trên mà cái chỉ lên chỉ xuống nha. Điều thứ tư phải suy nghĩ kỹ nè. Để xin lỗi, điều thứ ba, hiện tại khổ, tương lai lạc thì đối với cái người mà đi theo, hành theo có nghĩa là biết cái điều này tuy là hiện tại có vất vả thật khổ đó, nhưng mà tương lai sẽ hạnh phúc, được an lạc. Mà đối với người ngu si điều trí thì ta bỏ. Mà nếu mà bỏ thì sao? Cái xấu thì sao? Tăng lên, mà cái thiện, cái tốt thì nó giảm xuống. Còn giống không? Thế nào? Giống cái điều thế nào? Giống cái đầu tiên á. Cái nào nữa? Cái này luôn. Phải không? Rồi. Đối với người trí thì sao? Cái xấu. Người trí có đi theo không? Theo tức là gì? Đối với 10 điều ác này, vị này biết cái điều này, 10 điều ác này không nên hành, vị đó từ bỏ. Thì nhờ từ bỏ vậy thì sao? Cái xấu nó giảm, mà cái thiện, cái tốt nó tăng lên. Và cái cuối cùng, cái điều tốt đẹp hiện tại lạc cho tương lai lạc, đây là những điều tốt, tức là so với 10 điều này là không nên làm. Mà đối với người không nên làm mà người ngu si tiểu trí người ta bỏ, tức là ta theo á. Điều tốt họ không theo, điều tốt không nên, điều không nên làm á, điều nên làm họ không làm, tức là xấu rồi, phải không? Điều tốt đẹp, điều nên làm mà họ không làm, nó trở thành cái xấu. Yeah. Như vậy thì cái xấu thì sao? Họ bỏ, thành ra tăng lên, và cái tốt giảm xuống. Khi người ngu si thiểu trí bỏ thì cái xấu nó tăng lên, đó mà. Nhưng mà ở đây còn cái nào ngược lại không? Giống nhau. Rồi cái cuối cùng là đối với người trí mà ta hành theo thì cái xấu giảm xuống, và cái tốt tăng lên. Cái này không quan trọng đâu, nếu mà tùy theo từng cái gì tự lập tự nói được, nó không có, chỉ là nó nhiều quá gì thấy rối mắt thôi. Dạ. Khi một điều, cái đầu tiên này là thuộc về tốt và xấu này, hiện tại khổ, tương lai cho khổ, thì đó là cái điều này thiện hay là ác? Ác. Không? Mà cái điều ác thì đối với người ngu, người thiểu trí thì sao? Họ không biết đó là ác, nên mới gọi là người thiểu trí, nên họ đi theo. Mà chính vì họ đi theo nên cái xấu, cái đau khổ thì sao nó tăng lên, mà cái người lọc, cái tốt đẹp nó sẽ giảm đi.
Dạ, tương tự như thế. Thì hồi nãy sư có nói quý vị là liên hệ đến cái tính chất cần á. Quý vị biết tính chất cần không? Trong lớp này mình học cái đó chưa? Tương chất cần hay là chánh tinh tấn á? Dạ. 1, 2, 3, 4. Đó là gì? 4 chữ thôi, cố gắng thuộc lòng 4 chữ. Tận, trường, tu. 4 chữ thôi. Một người để xem xét, thôi đừng xem xét một người, hãy xem xét mình. Mình xem xét người là mình quay ý kiến thực vi qua người khác đấy. Hãy xem xét mình coi mình có chánh tinh tấn hay là tà tinh tấn, mình đang tinh tấn hay là mình đang dễ du. 4 chữ. Thận, thận là trong cái cẩn thận, không? Trừ là loại bỏ, tu là nâng cấp lên, làm cho có. Tu bổ á, và bảo là bảo vệ cái đã có. Bảo vệ cái gì? Bỏ cái gì mà bảo vệ cái gì? Đó là ác và thiện. Chánh cần, cần là cần mẫn. Cái sự cần mẫn tinh tấn chân chánh là dựa vào đơn biết. Nếu như thận là gì? Cẩn thận, mà cẩn thận đối với cái thiện hay là cái ác? Dạ. Cẩn thận đối với cái ác, mà ác có hay là chưa có? Chưa có. Hãy cẩn thận cái điều xấu, điều ác nào mà nó chưa có thì sao mà cho nó có hay không cho nó có? Cái điều xấu, điều ác mà nó chưa có đó, mình cẩn thận là cẩn thận để cho nó xuất hiện, là cho nó đừng xuất hiện, không xuất hiện, thì đó gọi là chánh tinh tấn. Tức là mình biết cái điều đó xấu mà mình không cho nó xuất hiện, mình không làm theo, không cho mình suy nghĩ nhiều về đó, mà không cuốn hút cho nó, thì đó là đang có cái thận cần, tức là đang mình cẩn thận ngăn ngừa đó, đừng cho cái xấu nó sinh khởi. Dạ. Còn hay là trừ bỏ thì nên cái thiện và cái ác cái nào nên loại bỏ? Cái ác cái xấu, đúng không? Cái ác cái xấu nên loại bỏ. Nhưng mà cái là loại bỏ là cái có hay là chưa có? Mình muốn loại bỏ tức là nó có mình mới loại bỏ. Mình xem lại trong tâm của mình, trong thói quen mình, cái gì thuộc về tốt, xin lỗi, cái gì thuộc về cái xấu, cái gì cái ác. Cái thói quen xấu là cái gì? Mình phải kiểm tra lại và mình thấy có xuất hiện. Có. Thì đây là cái chánh tinh tấn thứ hai, là trừ, là loại bỏ cái xấu, cái ác mà nó vốn xuất hiện và mình đã có sự lợi dụng nó rồi, bây giờ cố gắng phải bỏ nó. Cái thứ ba, tu là tu tập mình làm cho tăng trưởng thêm. Tu tập cái gì? Tu tập thiện hay là ác? Thiện. Coi cái pháp thiện nào chưa có, hồi đó giờ mình chưa làm, hay là hồi đó giờ mình cái tâm hỷ xả mình ít quá, hay là cái tâm xả ly, cái tâm thoát tục mình ít quá, từ bi mình ít quá, mình kiểm tra lại mà chưa có, cố gắng tu cho có, thì đây là tu đây. Và cuối cùng bảo là gìn giữ, bảo vệ nó, bảo vệ cái tốt và cái xấu, cái thiện, cái tốt. Mà cái này là có chưa? Có rồi phải gìn giữ. Mà chưa có thì sao? Phải làm cho có. Tức là hai cái pháp dưới này là đối với cái thiện hay là cái ác? Đối với cái thiện. Hai cái trên đối với cái ác. Cái ác chưa có, cố gắng đừng cho có. Mà cái nào có rồi, cố gắng loại bỏ. Đối với cái thiện nào chưa có, cố gắng tu tập. Cái điều tánh tố nào chưa có, cố gắng làm cho có, cố gắng tu theo. Và cái điều nào đã có thì cố gắng gìn giữ. Đây là 4 cái tinh tấn, cái siêng năng được gọi là chân chính đáng. Dạ. Mà ngược lại, cái xấu thì cố gắng bảo vệ nó, có không? Bây giờ hỏi thì bây giờ nó không đó, nhưng mà có những lúc cái gì gọi là gồng lên để bảo vệ cái xấu. Ví dụ như là xúm nhau để nói xấu người khác, xúm nhau để chê bai ai đó, phơi phán ai đó, tức là chúng ta đang cố gắng gì đó, không cố gắng sẽ nói. Mua gì đi rồi cũng khác được, đột hết điên, chạy đi sạch điên, chạy đi tìm mua cái điện thoại để mà làm cái gì đó để bắt đầu xúm nhau tán ai đó, ô xấu ai đó làm gì đó. Cái sự cố gắng là chúng ta đang vun bồi cái tâm bất thiện, chúng ta đang nuôi. Đừng nói là mình không nuôi cho nó sốc. Cái người hành thiền đó là một người, trong nghĩa đặc biệt, người hành thiền tứ niệm xứ là một tên sát thủ. Sát thủ cái gì? Người ta xem cái tâm bất thiện khởi lên là diệt liền, cắt liền. Khởi lên cái tâm xấu là cắt liền. Và lúc mà thư giãn ta phát hiện là hồi xưa giờ mình cũng có tâm này không tốt, là người ta tìm cách là cắt bỏ, dẹp nó xuống, không cho nó sanh khởi.
Còn nếu như mình cứ cố gắng, mình cứ dung bồi lâu lâu mình cứ chăm rửa và nhớ nó hoài, đó là mình nuôi nó. Ví dụ như mình đang giận một người nào đó, mình giận là tâm nó tâm gì? Sao tâm ưu phiền, nặng hay nhẹ? Rất là nặng nề. Mà mình cứ nhớ hoài à, đụng người này mình ngôi chuyện ra mình nói, đụng kia ngôi đó, tức là chúng ta lặp đi lặp lại là chúng ta đang nuôi nó đó. Trong cái tâm mình đó, mình lặp đi lặp lại là càng ngày càng đậm lên, cái ưu phiền nó càng ngày càng đậm lên là chúng ta đang nuôi cái ưu phiền, chứ không phải hết rồi. Mà cách hết là gì? Bỏ, không nhắc tới được, bỏ từ từ, còn mỗi ngày mình bỏ từ từ để quên đi, và mình cố gắng dù là ai cũng không lặp đi lặp lại, bỏ từ từ nó sẽ quên đi, nó qua đi. Chứ mỗi lần mình nhớ là có nghĩa mình đang nuôi á, đang nuôi cái ưu phiền á, chứ không phải là mình tích quá mình nói cho hết, nhưng mà coi chừng mình đang nuôi. Dạ. Rồi trở lại cái bài này, đây là tóm tắt cái nội dung, còn 4 ví dụ. 4 ví dụ chưa nói đến, xin tóm tắt lại nha. Bây giờ thôi mình xóa cái linh tinh đi. Mấy cái dấu này, dấu chỉ thiên chỉ địa này làm cái gì rối mắt này. Bây giờ đừng nhìn vô tập, đừng nhìn vô sách. Cái bài hôm nay là bài kinh Đại Kinh Pháp Hành, tức là có 4 cái pháp hành trì. Hành đây là hành trì để mình sống theo đó. Thì 4 pháp có nói đến, tất cả là nói đến hiện tại. Khi nào hiện tại này, đây là hiện tại không? Nhưng mà cái hiện tại này nó là quá khứ của ai? Của ai? Cái này nó liên hệ đến thập nhị duyên. Bây giờ coi được nó đó. Hiện tại khổ. Cái đầu tiên tương lai là gì? Tương lai khổ. Xin hỏi thế này, có phải hiện tại khổ là tương lai khổ phải chăng? Trả lời sao? Chưa nha, câu này chưa rõ ràng. Tại vì sao? Ở dưới này nó có cái hiện tại khổ và tương lai lạc nữa nè. Có những người hiện tại này rất là hiện tại khổ và tương lai khổ, nghèo, đang nghèo khổ vì thiếu thốn vật chất, thiếu quá sao chạy đi cấp người ta, lừa gạt ta để ăn. Thì cái này là vừa hiện tại khổ tương lai khổ luôn. Nói gì là cái gì dễ hiểu nhất cái nội dung này. Hiện tại khổ là hiện tại với cái tâm sân si, tâm ưu phiền giận hờn mà thực hiện sống theo 10 cái ác hạnh thì nó đưa đến tương lai phải khổ thôi. Nhưng mà có những người hiện tại khổ là tương lai lạc, tức là nói đời thường mình hiện tại đôi khi khổ vất vả, chúng ta thiếu ăn thiếu mặc mà cũng dành dụm đi chùa, dành dụm đi xây chùa, dành dụm để nuôi chúng ta, đời sống tự nhiên nó eo hẹp lại. Nhưng mà mình biết rằng cái eo hẹp này là do mình tình nguyện và mình muốn tạo một cái duyên lành, cái phước lành đó để tương lai của mình nó bớt khổ đi, tức là để hưởng được cái phước ở tương lai. Thì có những cái hiện tại thấy khổ, nhưng mà đây là để tương lai lại, chứ không phải là để tương lai khổ. Có những cái là do hiện tại chúng ta nhìn một cái đời sống vất vả cực khổ, nhưng mà nó có hai kết quả, đúng không? Có những cái nó đưa đến khổ, nhưng có những cái đưa đến lạc, chứ không phải là hiện tại khổ là tương lai nó khổ. Thì tương tự như vậy, hai cái lạc là như thế. Bây giờ sẽ ôn là cái này, hiện tại khổ và tương lai đưa đến khổ. Hiện tại khổ, tương lai khổ thì đưa đến là cái tốt, cái xấu nó ra sao đây? Cái tốt tăng là cái xấu tăng. Dạ, chính xác. Sư mà hỏi đó, sư hỏi ngang là cái gì cho làm được, phải không? Cái gì nói gì khổ là cái xấu tăng là không đúng. Nếu cái người nào biết hiện tại khổ, tương lai khổ, người ta không làm theo. Ta biết nó rồi, biết 10 cái ăn này thực hiện sống ăn này là tương lai sẽ khổ nè, nên cái người có hiểu biết, người trí không hành theo, tức là người Phật tử mình biết chỉ giới đó, để mình ngăn chặn những việc này lại thì cái tương lai nó không có rơi vào cái khổ. Thì đối với cái người này, việc xấu của họ sẽ giảm xuống và việc tốt nó tăng lên, khả ý, khả lạc, khả hỷ gì đó, nên là nó sẽ tăng trưởng lên. Trong bài kinh mình dùng là chữ tăng trưởng và bị tiêu diệt á. Và thì xin tóm tắt lại là cái điều tốt và điều xấu. Mình nắm được nội dung bài không? Bây giờ cái thứ hai là gì? Hiện tại lạc thì tương lai sao? Tương lai khổ, đây là ý thứ hai. Nhưng mà có những cái là hiện tại lạc thì tương lai đưa đến lạc. Và đây là cái thứ ba là hiện tại khổ thì tương lai.
Như vậy thì cẩn thận, đôi khi hiện tại là sung sướng, nhưng mà hiện tại sung sướng thì coi chừng tương lai nó hai kết quả, đúng không? Hiện tại sung sướng đây, nhưng mà coi chừng kết quả một cái khổ cái lạc. Sung sướng, ăn cắp, lừa gạt, giết chóc để ăn được bữa ăn rất là ngon, nhưng mà rồi thì sao? Vui sướng trong cái bất thiện, nền tảng hạnh phúc đó, cái đồng tiền mà cướp đoạt và chấn lột của người khác để ăn được bữa ăn ngon, một bữa tiệc ngon, thì các bữa tiệc đó có tồn tại không? Cái hạnh phúc nó tồn tại không? Không có hậu. Họ theo sư hay nói đó, cái đồng tiền, xin lỗi nha, cái này xin nói rất là chung cho biết, đừng nghĩ là sư điên ai. Cái đồng tiền cờ bạc á, mình thắng là mình mừng phải không? Phải mừng chứ, ai cũng mừng. Nhiều khi về đãi cả làng thắng lớn mà, nhưng mà tại sao cái đồng tiền nó không có hậu? Đồng tiền nó có tồn tại lâu không? Không bao giờ. Giống như trúng số, thường thì đồng tiền trúng số không tồn tại lâu, nhưng mà trúng số thì nó mang tính hợp pháp. Còn cái tiền bạc cờ đen tức là thỏa thuận với nhau thôi. Nhưng tại sao đồng tiền đó, cờ bạc hay là đề lô cái gì đó, tại sao nó không tồn tại lâu? Tại vì mình an lạc trên cái hạnh phúc, cái đau khổ của người khác. Mình vui mừng nhưng mà cái người khác nó mất của, nó thua mà. Đồng ý là trên thỏa thuận trắng đen thôi. Nhưng một người hạnh phúc, một người đang trong một cái buổi tiệc linh đình, còn một người nào ở đâu đó đang rất là đau khổ. Ông mà thua thì bà ở nhà bà chửi nát cả nhà, mà bà thua thì ông cũng chửi nát cả nhà. Đôi khi tiền đó là cho con đi trị bệnh, tiền đi học, tiền này tiền nọ kia, mà lỡ mạnh tay, chấm tay thì làm cho một số người đau khổ, trong khi số người hạnh phúc thì cái hạnh phúc này không tồn tại lâu được. Bởi vì cái hạnh phúc này nó không có bền. Nó xuất phát không phải là do cái chánh nghiệp, không phải là do những điều thiện, mà do cờ bạc và đồng tiền không chân chánh. Rồi, nội dung cái bài này 4 điều tương tự. Đối với hồi nãy mình có là 2 thái độ phải không ạ? Đối với người bây giờ cả 4 này chỉ chia 2 thái độ thôi. Đối với người ngu và cái trí. Ngu ở đây sẽ lặp lại trong kinh, khi mà đọc đến cái này đừng có tự ái. Chỉ ngu mà Đức Phật ngài xài chỉ Pala là người không có nhận định đâu là thiện mà ác, thì Phật cho đó là người ngu. Không có thấy chánh tà, điều đúng cái sai mà không thấy thì Đức Phật phải đưa vào người thiện trí. Chứ không có nghĩa là cái người không có bằng cấp hay là người không có địa vị vân vân. Chúng ta lưu ý đó. Thành ra tất cả những Phật tử ngồi trong lớp hôm nay sẽ nghĩ rằng ngay trong lúc này, đừng nghĩ rằng mình trí cả đời, khó nha. Đây trong lúc này là quý vị đang đi tìm Phật pháp, đang đi tìm cái chánh, đang tìm hiểu đâu là chánh, là tà, là đúng là sai là thiện. Đây lúc này quý vị thích làm điều thiện mà, ngay lúc này phải nói là người trí. Sư không dám bước ra khỏi lớp, không dám nói. Bước ra khỏi lớp, trời tôi dép nó mua, ai đạp nát tôi dép tôi dơ, vũ tung sùng lên. Lúc đó không còn trí nữa rồi, và lúc đó sân si đang điều trị mình rồi. Ví dụ như vậy đó, thì ngay trong lúc này sư nghĩ là tất cả chúng ta đang có một cái tâm thiện, mà theo sư thì có thể nói đó là thiện hợp trí. Tức là mình đang đi tìm pháp, đang đi tìm biết đúng với sai. Ngay cả mình mổ xẻ mình 10 cái điều ác, nhưng mình biết để mình ngăn, mình trừ nó ra, mình không đi theo, không hành theo. Đó là chúng ta đang làm cái thiện mà, đang có tư duy đúng, đang học cái đúng. Người tôi xin tùy theo hai người này, quý vị tự chia được không? Được không? Được chứ ha. Đối với người ngu thì sao? Họ theo hay bỏ? Cái điều đầu tiên theo hay bỏ? Họ theo. Theo thì cái điều ác nó sẽ giảm, đang mà điều kiện nó sẽ giảm. Và đối với người trí thì sao? Theo hay bỏ? Họ bỏ. Mà khi bỏ vậy thì điều ác giảm và điều kiện sẽ tăng lên. Tương tự 4 pháp nó sẽ có 2 thái độ. Thì nhớ là trong bài kinh này 4 cách hành xử, 4 cách thọ trì thế này thì nó chia ra 2 thái độ đối với người có trí và người chịu trí. Chỉ vậy thôi, và tương tự nó sẽ đưa ra kết quả. Rồi, bây giờ còn 4 cái ví dụ. Thật ra thì đọc 4 ví dụ này chúng ta sẽ hiểu rõ hơn về 4 nội dung này. 4 ví dụ đó là gì? Bây giờ thôi đừng nhìn, quý vị đừng nhìn vô sách, sẽ đọc lên để cho cùng với những vị mà chưa đọc bài này nha. Sẽ đọc lên 4 ví dụ, quý vị đoán xem coi ví dụ nào nó rơi vào trường hợp nào, được không? Coi như là bài kiểm đi, được chưa? Bây giờ có 4 ví dụ. Cái ví dụ đầu tiên sư trộn lộn hết nè, tức là Đức Phật này ví dụ giống như là có một loại trong bài kinh này á, dùng là nước đái quỷ cộng với nhiều loại thuốc,
Thật ra thì hồi nãy xin nhờ sư Đạt kiểm tra lại cái bản tiếng Anh và tập Bali á, thì cái nước đái, nước tiểu này ở Ấn Độ ngày xưa, quý vị biết loại thuốc đó không? Nước tiểu bò biết không? Bây giờ bên Miến Điện vẫn còn xài. Tức là cái trái ở nhà thuốc Bắc mình là cái trái cao tử, là tử biết không? Anh đánh cái trái này mình ngậm ho đó, vừa không tử tự nhiên như xuân nguyên bình luôn, ngậm tới giờ chưa hết.